thì đi qua cái mạch này, là LM2596 đó, điện áp 12V, nó giảm xuống 5V để sạc cho cái cục pin này, sạc cho cái mạch này, cái mạch sạc này mọi người. Thì cái mạch sạc này nó đi ra cái cục pin, xong rồi nó dòng nó lên bút lại 5V, nó đi ra cái bóng đèn lại, đi ngang một dây công tắc đó. Này để mình soi sáng đường đi thôi, chứ cái độ sáng cũng không có làm chói mắt nha. Cái này nó rất tiện lợi là khi đi mình hư xe dọc đường á, mà mình có thể mình mở lên mình sửa xe, rồi trong bóng tối bóng đêm cũng vậy, mình không có mình ăn cúp điện ăn cơm. Hai, mình xin chào tất cả mọi người. Cũng đã lâu, từ đầu Tết đến giờ mình chưa có làm video mọi người. Hôm nay mình làm video chia sẻ với mọi người. Sẵn này đầu năm mình chúc cho mọi người luôn luôn có sức khỏe thật tốt, gặp nhiều may mắn trong công việc cuộc sống nha mọi người. Năm mới an lành bình an và thành công trong công việc nha mọi người. Đây mình mới kiếm được một cái này là gọi là cái đèn dự phòng, đèn dự phòng mọi người. Nói chung là xài pin đó, mọi người thấy này. Cái này là xịn sò nha mọi người. Cái này là cái vỏ trong có đèn luôn, theo mình biết là nó xài cái này nguyên gốc của nó là xài 12V thì phải. Ở đây nó có ghi cái mức nè mọi người, 5V nè, 8V4 nè, người thấy không, 5V, 8V4, 12V, 16V8, nó nhiều mức 5W, 10W, 20W, 30W, 50W nha mọi người. Đây còn cái này của mình là những xài 5V, cái đèn 5V nè mọi người đó. Thì hôm nay sẵn mình mở ra, người ta đến với mình thì sẵn mình mở ra mình sửa, mình coi như thế nào nha mọi người, chia sẻ cho mọi người xem nha, theo cùng mình nha. Nếu mà mua ở ngoài thị trường, mua mới á, là sẽ mắc lắm á. Đó, ở đây nó có ron chống nước nè mọi người. Ghê, chắc cứu của ta. Wow, cái lỗ ở trong bị độ nha mọi người. Cái lỗ zin của nó là bị độ rồi, hình như là nó chỉ còn có nhiêu đây à, có bóng đèn ở trong à. Thì sẵn mình mở ra đó. Chắc người này đã review chắc cũng chế cháo đùng rồi mọi người. Chắc cái này xài đèn 5V. Thì sẵn mình mở ra cho mọi người xem ở trong nó có gì luôn nha. Cái này mình phải dặn cho nó có lực ra mình tháo cho mọi người đó, tháo này đúng nè. Ok, bây giờ nó ra ú rồi. Cái này bằng kiến luôn nha mọi người. Wow. Cái này đó có ron luôn nha, kiến nè, mọi người thấy không, xịn sò nha, thấy ok nha. Có một lớp tráng gương thiết nha mọi người nè. Đây đây là cái chỗ để bóng đèn của nó mọi người, nó bằng kim loại thấy không. Đây là 5V. Để mình thử cho mọi người xem nè. Mình có cái để mọi người thấy không đó. Năm V 15 đó. Như cái này á là mình có thể mình lên 12V, 19V, 12V, 16V8 nha mọi người. Tại cái pin của nó ở cái chỗ rộng đó nha mọi người. Rồi để mình đèo mình đóng lại nha. Đó, bây giờ mình đã gắn vô mọi người.
rất tiện lợi mình không. Chung là nó có cái chân nè, chân này mình tháo rời được nha mọi người. Mình tháo rời ra mình cho nó đứng lên là mình treo cũng được nha mọi người, đủ. Nói chung là nó đa năng lắm. Rất tiện đó nha. Nào mình treo lên cũng được. Đó, cái này mình treo lên vẫn được nè, đủ hướng á. Thì ở trong của nó vậy nè mọi người, nó cũng có cái ron chống nước luôn nha, rất là tuyệt vời luôn. Khi mình đã nhận về thì nó đã dày rồi mọi người. Nói chung là chủ nhân cũ đã cũng độ chế rồi mọi người ơi. Thì hôm nay mình coi em coi cái dùng có một cục pin nè, đây là cái mặt sạc vô nè mọi người. Đây chắc là dùng cái sạc 12V thì đi qua cái mạch này là LM2596 đó, điện áp 12V, nó giảm xuống 5V để sạc cho cái cục pin này, sạc cho cái mạch này, cái mạch sạc này mọi người. Thì cái mạch sạc này nó đi ra cái cục pin xong rồi nó dòng nó lên bút lại 5V, nó đi ra cái bóng đèn lại, đi ngang một dây công tắc bút 5V. Qua đây qua một con điện trở, là 3 ohm 5W, 3 ohm 5W nha mọi người. Đó, 5W 3 ohm. Tác dụng cái gì mình không rõ nữa. Bây giờ mình sẽ dây nhợ thì đứt hết rồi ha. Ok, để mình sửa lại nha cho nó gọn hơn. Rồi mọi người theo bây giờ mình nha, let's go. Đây mọi người, cái sơ đồ nó dây mọi người. Nói chung là mình vẽ không có đẹp nha mọi người, nói chung mình vẽ để cho mọi người nhìn biết thôi. Đây là cái mạch sạc TLM2596 nè, cái đầu cấp là cái này nè, đồng vô là 12V đó, cộng trừ là in đi qua đây đó, là đi ra ngoài ao á, của mạch này nó xuống 5V nha mọi người, cấp cho cái mạch sạc TB4056 đó, cộng trừ mình mới ghi hết đó, in ngõ vào và ao ngõ ra cũng ra 5V luôn. 5V là vô cái mạch hạ áp á, để mình ổn định lại cái điện áp. Ví dụ như bệnh cái pin này á, nó có sụt, nó có pin nó có giảm xuống như 3 phân mấy á, thì cái mạch này nó vẫn cấp ra 5V nha mọi người, để nó cấp cho cái bóng đèn này đó. Mọi người chụp lại cái sơ đồ này mọi người để mình làm, rất là đơn giản, mình nói vậy thôi. Rồi chụp lại nha. Ok nha mọi người. Đây giờ mình kiếm một cục pin nè mọi người đó. Giờ mình gắn thêm cho mình sạc để mình đo cho mọi người xem bao nhiêu. 3V6 mình hàn lại. Ở đây mình cũng có một cái mạch sạc 12V lấy trong cái mặt sạc xe hơi mọi người, cũng ok em nha mọi người. Mình thấy cái này cũng được. Rồi mình sạc vô cái nó ra 5V, đầu 12V nó ra 5V. Mình sạc pin vẫn được nha mọi người đó. Mình vừa sạc pin luôn hay mình cấp cái đây vẫn được nha, để sạc ra đây. Bây giờ để mình làm gắn vô cho.
Cuối cùng thì mình sẽ đã ấy gọn nha mọi người. Giờ mình sẽ thử cho mọi người, mình sạc pin cho mọi người thử nha. Đây, mình có USB 12V nè mọi người, 5A. Cắm vô cái sạc lại. Quên chưa có mở lên. Đây, ngon lành cành đào đó. Đấy, người nó sạc không mọi người. Nó tự động nó hãy sao biết bây giờ mình gắn vô nè. A few moments later. Cuối cùng mình đã hoàn thiện xong nè mọi người. Đó, được cái mình gắn cái chân vô nha, có cái chân là êm nha mọi người. Đó. Chân mình khóa lại, mình không gắn nữa, mình khóa chân lại. Đó. Ok luôn, mình vẫn sạc nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người xem ấy, mình tắt đèn nhá. Nó sáng, tại cái đèn 5V nó cũng không sáng nhiều lắm. Rồi 1 2 3 rồi ta. Đó. Nói chung là cái đèn này á là để mình soi sáng đường đi thôi, chứ không sáng lắm như cái đèn pin nha mọi người. Tại vì cái số watt đó nó cũng không bự lắm, để chừng soi thấy đường thôi. Đó mọi người thấy không, cái độ sáng nó cũng không có làm chóa mắt nha. Quan trọng là cái dung lượng pin nó nhiều. Cái này nó rất tiện lợi là khi mình hư xe dọc đường á, mà mình có thể mình mở lên mình sửa xe. Rồi trong bóng tối bóng đêm cũng vậy, mình không có mình ăn cúp điện ăn cơm như cái vô tháng mùa nóng mùa cô là mọi người cúp điện lắm. Đó, mình thiết kế cháo mình làm thêm không được. Cái này rất xịn sò nha mọi người. Đó, ok. Thì cái chức năng của mọi người cho mọi người xem đó. Bây giờ mình tắt nha, rồi cho mọi người xem lại là đó. Nói chung mình đã làm hoàn thành xong thì, và cái sơ đồ cho mình cũng đưa cho mọi người xem rồi đó. Mọi người xem cái sơ đồ để mà làm theo của mình. Ai mà muốn chế cho mình một cái thì nhớ làm theo nha mọi người, coi đúng cái sơ đồ đó chính xác, không có sai đâu. Thì mình xin dừng video tại đây. Mọi người xem video hay hãy ủng hộ mình một like, một chia sẻ, một đăng ký kênh để mình có động lực làm nhiều video hay hơn nha mọi người. Thân ái chào tạm biệt mọi người, bye bye. Yeah nha mọi người, một cái đèn xịn sò nha.